thì mình mới có thể kiểm soát được cái cân nặng hiệu quả. Vậy thì chúng ta sẽ vào cái bài đầu tiên ngày hôm nay. Đó chính là cái bài số 1 của cái chương trình dinh dưỡng này, chính là bài về calo cả nhà nhá. Bài về giảm calo không giảm thức ăn. Rồi, Hải sẽ chia sẻ slide lên đây cho chú anh chị. Đấy. Nhà mình đã nhìn thấy màn hình của Hải chưa ạ? Thấy chưa cả nhà? Cô chú anh chị nghe được không? Mình có mở mic đấy. Thấy chưa có ạ? rồi đấy, có rồi đấy. Rồi. Thế bài 1 ở cái chương trình này chính là bài giảm calo không giảm thức ăn. Được chưa ạ? Thì lát nữa chúng ta sẽ quay lại cái tiêu đề của bài 1, đúng không ạ? Học xong học một vài nội dung của bài 1, chúng ta sẽ quay trở lại, chúng ta sẽ làm rõ cái tiêu đề này của cái bài 1 này nhá. Rồi, đầu tiên là chúng ta sẽ nói với nhau một chút về hàng ngày mình vẫn ăn, đúng không cả nhà? Đúng hay rất đúng ạ? Hàng ngày mình vẫn ăn, đúng không ạ? Người nào ăn ít thì là ăn 2 đến 3 bữa một ngày, còn người nào ăn nhiều thì 5 bữa, thậm chí 6 bữa một ngày. Nhưng mà có bao giờ mình đặt câu hỏi là thực phẩm hàng ngày nó đang cung cấp cho mình cái gì không ạ? Trước khi đến chương trình này, cô Giang có bao giờ tự hỏi là hàng ngày cơm rau thịt cá mình đang ăn đấy ạ, thì nó đưa vào cơ thể của mình những gì không? Cô Giang có bao giờ đặt câu hỏi đấy không trước đây? Không, đúng không ạ? Hầu như là không ai đặt cái câu hỏi đấy. Vậy thì bây giờ chúng ta hãy học cách đặt cái câu hỏi đó nha. Hàng ngày vẫn ăn cơm, ăn rau, ăn thịt, ăn cá, đấy gọi là món ăn, đúng không ạ? Vẫn ăn uống nước ngọt, vẫn uống sinh tố, vẫn uống cà phê, vẫn ăn sữa chua. Đấy, thì đấy gọi là thực phẩm hàng ngày, hoặc là dùng thực phẩm bổ sung, đúng không ạ? Những cái loại thực phẩm chức năng đấy ạ. Thì thực phẩm hàng ngày sẽ cung cấp cho chúng ta 3 nhóm. Số 1 là năng lượng để mình hoạt động ấy. Ví dụ như Hải đây, ngồi đây này, miệng mà lắp bắp được, mà nói cười được với các cô chú anh chị ấy, giảng bài được ấy, thì là cơ thể mình cần phải có năng lượng thì mình mới làm được cái việc đấy. Tức là thực phẩm cung cấp cho mình năng lượng để cho mình hoạt động, để cho mình làm việc, để mình nói, mình vận động, mình chơi thể thao được. Thì đấy là cái đầu tiên, là thức ăn, thực phẩm hàng ngày cung cấp cho mình. Số 2 thì ngoài cung cấp năng lượng thì cái thức ăn hàng ngày nó sẽ cung cấp cho mình một cái thành phần số 2, đấy chính là vi chất dinh dưỡng. Năng lượng là để cho mình hoạt động, còn vi chất dinh dưỡng để cho mình làm gì cả nhà biết không ạ? Thức ăn hàng ngày đấy, thực phẩm hoặc thực phẩm bổ sung hàng ngày nó sẽ cung cấp cho mình cái thứ hai, đấy chính là vi chất dinh dưỡng. Theo cô chú anh chị thì năng lượng thì là để cho mình hoạt động rồi, còn vi chất dinh dưỡng để cho mình làm gì ạ? Cô chú anh chị mở mic lên tương tác đi ạ. Vi chất dinh dưỡng để cho mình làm gì ạ? Vi chất dinh dưỡng chắc theo chị là để cho mình nuôi các tế bào ấy. Cơ thể các tế bào. Đúng rồi, vi chất dinh dưỡng là để nuôi các tế bào khỏe mạnh, đúng không? Để cơ thể của mình khỏe mạnh, để cơ thể của mình lão hóa lành mạnh, để tăng cường sức khỏe, tăng cường sức bền, sức đề kháng, để phòng tránh bệnh tật. Được chưa ạ? Năng lượng là để cho mình hoạt động, để cho mình làm việc, để cho mình chơi thể dục thể thao. Nhưng vi chất dinh dưỡng là để cho mình khỏe mạnh, mình tăng cường sức khỏe, sức đề kháng và tránh bệnh tật. Nhưng mà còn một cái số 3 mà cái thứ mà mình không mong muốn mà thực phẩm hàng ngày mình vẫn đưa vào, đấy chính là những cái thứ phản dinh dưỡng, hay còn gọi là độc tố, phụ gia chất bảo quản ạ. Nhà mình có đồng ý rằng là hàng ngày mình đang ăn uống và mình đang đưa vào cơ thể của mình 3 cái này không ạ? Có. Đó, đúng không ạ? Rõ cái ý này nha. Hàng ngày vẫn ăn cơm rau thịt cá, nhưng mà rất ít khi tự hỏi là những cái đó đưa vào cơ thể của mình cái gì. Thì ngày hôm nay chúng ta rõ này. Số 1 là thực phẩm hàng ngày cung cấp cho mình năng lượng để cho mình hoạt động, làm việc. Nhưng mà nó cũng cung cấp vi chất dinh dưỡng để giúp cho mình khỏe, để cho mình phòng chống bệnh tật, tăng cường sức đề kháng. Và cái số 3 là cái thứ không mong muốn. Đấy là những cái thứ người ta gọi là phản dinh dưỡng, hay gọi là độc tố. Thì hàng ngày đâu đó mình vẫn phải chấp nhận đưa vào từ những cái thực phẩm thông thường, bởi vì thực trạng về thức ăn hiện nay là không đảm bảo an toàn vệ sinh thực phẩm, đúng không ạ? Rồi, vậy thì hôm nay mình sẽ nói về năng lượng, được chưa ạ? Đầu tiên mình phải hiểu là thức ăn cung cấp cái gì đã, và cái trong cái thứ mà thức ăn cung cấp nó sẽ có một cái thứ là năng lượng để giúp cho mình hoạt động. Thì bây giờ mình sẽ nói về năng lượng nhá. Thế thì cái liên quan đến năng lượng thì chúng ta sẽ có một cái khái niệm, đấy chính là calo. Thì ngày hôm nay Hải sẽ giúp cho nhà mình hiểu rõ hơn về khái niệm về calo nhé.
Thì ở đây calo chính là đơn vị đo năng lượng của đồ ăn và thức uống. Để rõ ràng hơn về cái định nghĩa về calo thì chúng ta có thể nhìn một vài cái ví dụ trên màn hình. Ví dụ như để đo chiều cao thì người ta sẽ sử dụng đơn vị là cm, là mét, là km, đúng không ạ? Hoặc là để đo cân nặng thì người ta sẽ sử dụng là mg, gam, kg, yến, tấn, tạ, đúng không? Và để mà đo cái mức năng lượng từ thực phẩm nạp vào cơ thể hoặc là cái mức năng lượng mà cơ thể tiêu hao được thì người ta sẽ sử dụng một cái đơn vị, đấy chính là calo, hay là kilocalo, hay là calorie. Nó chỉ là một cái tên thôi nhưng mà mình có thể sử dụng ngắn gọn, đấy chính là calo. Vậy thì nhà mình đã rõ ràng là cái định nghĩa về calo chưa ạ? Rõ chưa cả nhà? Rõ về định nghĩa calo chưa ạ? Tức là một cái đơn vị để đo cái năng lượng. Năng lượng ở đây có thể là năng lượng nạp vào từ bên ngoài, từ thức ăn, hoặc là năng lượng tiêu hao thông qua cái việc là mình làm việc, mình hoạt động hàng ngày. Thì hai cái năng lượng vào hoặc ra đấy nó có một cái đơn vị đo người ta sử dụng, đấy chính là calo, hay là kilocalo, hay là đọc đầy đủ chính là calorie. Chưa ạ? Nó tương tự giống như việc là đo cân nặng thì người ta dùng là kg hay gọi là cân, còn đo chiều dài thì người ta dùng là mét hoặc km. Đó, thì đấy chính là cái định nghĩa về calo, đúng không ạ? Là chính là đơn vị đo năng lượng, và năng lượng chính là một trong những cái thứ mà cơ thể rất cần để hoạt động hàng ngày. Không có năng lượng thì là không hoạt động được. Giống như là cái xe máy bây giờ, nếu muốn chạy được là số 1 là nó phải có xăng đổ vào thì xe mới chạy, còn hết xăng là xe chết máy. Thì y hệt như vậy, cơ thể mình muốn hoạt động được, muốn cười, muốn nói, muốn làm việc, muốn đi lại được, thì cái đầu tiên là mình cần phải cung cấp năng lượng, và thức ăn chính là cái nguồn cung cấp năng lượng. Nhưng mà bên cạnh đó mình cần phải cung cấp chất dinh dưỡng để giúp cho cơ thể khỏe mạnh, đúng không ạ? Xe máy có xăng thì sẽ chạy, nhưng mà xe máy có bền hay không, cái máy móc của nó có bền hay không ấy, nó có trơn tru hay không ấy, thì nó để phụ thuộc từ cái việc là mình tra dầu nhớt. Thì cái việc là cơ thể mình nó cần vi chất dinh dưỡng để cho nó khỏe, nó không bị ốm, nó không bị bệnh. Giống như là câu chuyện là đổ xăng xe máy chạy, còn đổ dầu nhớt để cho cái xe máy nó bền, nó khỏe, nó được lâu dài, nó không bị hỏng hóc. Thì cơ thể của mình cũng như vậy. Vậy nhà mình đã rõ cái khái niệm về calo chưa ạ? Năng lượng chưa ạ? Rồi. Và chúng ta sẽ phải hiểu rằng tất cả các đồ ăn thức uống đều có calo trừ nước lọc nha. Nhớ nha, hôm sau có một câu hỏi là có cái thức ăn, đồ ăn thức uống nào không có calo, thì câu trả lời chính là nước lọc tinh khiết. Còn đâu tất cả những cái loại đồ ăn thức uống mình đưa vào miệng của mình nó đều có calo hết, ít hay nhiều, đúng không ạ? Ví dụ trên màn hình cô chú anh chị nhìn thấy một vài những cái món ăn, thức ăn, thực phẩm mà mỗi một cái món, một thực phẩm nó đều có mức calo khác nhau, đúng không ạ? Kể cả chất lỏng nhá, trừ có nước lọc tinh khiết là không có calo thôi. Còn nước trà, chính ví dụ như là trà thảo mộc mà mình đang sử dụng đấy ạ, thì nó cũng đều là có calo hết, có năng lượng hết, đúng không ạ? Ví dụ 1 ly trà thảo mộc mình đang sử dụng tại nhóm dinh dưỡng ấy ạ, là có 5 calo đấy. Dạ. Đấy chính là cái ý tiếp theo. Rồi, nếu mà nói về calo, người ta sẽ có hai cái khái niệm là calo rỗng và calo tốt. Vậy thì calo rỗng ở đây chính là những cái thực phẩm mà cung cấp nhiều năng lượng, calo rất cao nhưng mà thiếu trầm trọng các chất dinh dưỡng. Cô chú anh chị nhìn thấy trên màn hình là mình đã hình dung ra những cái thực phẩm này là những cái món ăn nào chưa ạ? Mình nhìn thấy rõ các cái món ăn đang hiện trên màn hình mà đấy chính là đại diện cho những cái món ăn cung cấp calo rỗng chưa ạ? Tức là năng lượng thì nhiều nhưng mà dinh dưỡng thì ít hoặc không có, thậm chí trong những cái thực phẩm này rất nhiều những cái thành phần phản dinh dưỡng là độc tố, đúng không ạ? Chất béo xấu. Thì đấy chính là khái niệm về calo rỗng. Số 2 là calo tốt, là những cái loại thực phẩm mà có chứa vừa calo nhưng mà lại vừa đầy đủ các vi chất dinh dưỡng, ví dụ vitamin, khoáng chất, protein, chất béo tốt, vân vân. Thì đấy chính là khái niệm về calo tốt ạ. Thực phẩm cung cấp calo, nhưng mà có những loại thực phẩm cung cấp calo tốt, đấy là bao gồm cả năng lượng, cả dinh dưỡng. Nhưng mà có những loại cung cấp calo rỗng thì chỉ có năng lượng thôi, còn dinh dưỡng thì rất là nghèo nàn, thậm chí là có chứa rất nhiều độc tố. Vậy thì để cho cái việc kiểm soát cân nặng cũng như để cải thiện sức khỏe thì mình sẽ phải lựa chọn loại thực phẩm có calo gì cả nhà? Mình sẽ phải lựa chọn loại nào ạ? Cái điều này là hiển nhiên rồi, đúng không ạ? Là mình sẽ phải lựa chọn những cái loại thực phẩm có calo tốt. Có nghĩa là vừa có năng lượng nhưng mà mình vừa phải có chất dinh dưỡng.
Chưa ạ? Rồi, thế thì để kiểm soát cân nặng đúng không ạ? Đầu buổi thì Hải có hỏi là để kiểm soát, rất nhiều người đang có mục tiêu tăng cân, giảm cân, giữ cân, thì đấy chính là cái mục tiêu mà người ta dùng cái thuật ngữ đấy chính là kiểm soát cân nặng ạ. Vậy thì để kiểm soát cân nặng thì mình cần phải có kiến thức về nguyên lý kiểm soát. Cô chú anh chị ghi xuống, bôi đậm xuống cái cụm từ là nguyên lý. Nguyên lý tức là những cái thứ luôn luôn đúng, đúng không cả nhà? Đúng không nhà mình? Nguyên lý tức là những cái thứ mà nó luôn luôn đúng. Vậy nên là nếu như mà mình muốn kiểm soát cân nặng, mình dùng cách A, cách B, cách C, cách D, cách nào không quan trọng, nhưng cái cách đó nó phải tuân thủ về nguyên lý. Nhà mình rõ ý này không ạ? Có thể dùng phương pháp này để giảm cân, phương pháp kia để giảm cân, nhưng mà cái phương pháp đấy nó phải tuân thủ cái nguyên lý khoa học của việc giảm cân, tăng cân, thì mình sẽ có được một cái kết quả giảm cân lành mạnh và mình có thể kiểm soát, duy trì được cái cân nặng lâu dài. Còn đâu nếu như mình không biết nguyên lý, mình có thể áp dụng một phương pháp nào đấy nhưng mà giảm được cân nhưng mà sau đấy thì lại béo lại. Nhà mình có thấy ai đã từng béo xong rồi giảm được cân xong lại bị béo lại không ạ? Có không? Có thì gật đầu cho Hải nhìn thấy với ạ. Có không ạ? Đầy người. Nhưng mà chia sẻ với cả nhà là trong quá trình mà làm cái công việc này ấy, thì phải đến 8 trên 10 người là sau khi cân đã giảm được rồi thì lại bị béo lại, bởi vì là người ta không học, người ta không biết cái nguyên lý kiểm soát cân nặng, và người ta giảm cân theo cái kiểu là ai mách cho cái gì thì làm cái đó, ai bảo uống cái gì, ai bảo dùng cái gì thì làm cái đó. Người ta không có chịu tìm hiểu về kiến thức về nguyên lý, cho nên là mình cần phải hiểu. Thế thì nguyên lý về kiểm soát cân nặng thì mình hiểu rằng là năng lượng nó sẽ có cái năng lượng đầu vào là từ đồ ăn thức uống, và cái vào rồi thì phải tiêu hao đúng không, chứ không bao giờ có chuyện là nạp vào mà lại không tiêu hao. Cho nên là mình nhìn lên cái hình, cái sơ đồ này đi ạ. Cái đầu tiên là đồ ăn thức uống đúng không ạ, thì nó sẽ cung cấp cho chúng ta năng lượng, thì cái năng lượng đấy gọi là năng lượng nạp vào. Rõ không cả nhà? Hình minh họa nhìn dễ hiểu không cô chú anh chị? Chúng ta có nhìn rõ cái hình mà trên màn hình không ạ? Có dễ hiểu không? Nhìn rõ không cả nhà? Đó, thì cái đầu tiên là chúng ta ăn uống này, thì cái thức ăn này nó sẽ cung cấp cho chúng ta cái năng lượng, và cái năng lượng đấy người ta gọi là năng lượng nạp vào, đúng không ạ? Và sau khi nạp vào rồi thì nó sẽ xuất hiện một cái năng lượng số 2 gọi là năng lượng tiêu hao, có nghĩa là vào rồi thì phải ra đấy. Thì nạp vào là từ đồ ăn thức uống, còn tiêu hao thì nó sẽ có 3 cái hoạt động chính để tiêu hao năng lượng. Cái tiêu hao năng lượng đầu tiên là nó sẽ tiêu hao ở trong trạng thái cơ thể của mình nghỉ ngơi. Nhà mình tập trung ở cái phần này Hải giải thích này. Năng lượng tiêu hao ở trạng thái nghỉ ngơi có nghĩa là gì? Có nghĩa là bên ngoài không có một cái hoạt động gì, đúng không ạ? Ngồi im, nằm im, đứng im hoặc là đi ngủ thì có nghĩa là bên ngoài đang nghỉ ngơi hoàn toàn. Cả nhà rõ điều này không ạ? Ai rõ rồi thì gật đầu đi ạ. Hải vẫn đang nhìn thấy cô chú anh chị đang học đấy ạ. Được chưa ạ? Thế có nghĩa rằng cái lúc mình nghỉ ngơi ấy, ở trạng thái tĩnh mình không làm gì bên ngoài, nhưng bên trong của mình tim có đập không? Có không? Phổi có thở không ạ? Gan có làm việc không? Tất cả các cơ quan bộ phận bên trong cơ thể của mình nó vẫn làm việc bất kể ngày đêm. Đúng hay rất đúng ạ? Nó làm việc bất kể lúc mình thức hay ngủ. Lúc mình ngủ tim còn đập không ạ? Còn đập đúng không ạ? Và lúc mình ngủ mà mình chưa ăn, mình ăn nhưng mà nó chưa tiêu hóa hết, thì kể cả lúc ngủ thì tiêu hóa của mình, nó dạ dày của mình nó vẫn đang làm việc, đúng không ạ? Vậy thì cái ở trạng thái nghỉ ngơi, cơ thể mình vẫn cần năng lượng để nó hoạt động, được chưa? Vậy thì cái năng lượng tiêu hao đầu tiên nó sẽ được tiêu hao thông qua cái hoạt động bên trong lúc mình nghỉ ngơi, được chưa? Và cái số 2 là ngoài lúc nghỉ ngơi ra thì sẽ có lúc làm việc, đúng không? Giặt quần áo, quét nhà, rửa bát, nấu cơm, đúng không ạ? Đấy được gọi là năng lượng ở trạng thái hoạt động, tức là phân bổ cho các hoạt động như là làm việc, đi lại, nói cười, giảng bài, giống như Hải này là đang phải hoạt động để tiêu hao năng lượng đấy ạ. Ngoài ra thì ngoài những lúc hoạt động thì sẽ có những cái lúc vận động. Có hai khái niệm là năng lượng dành cho hoạt động, tức là những hoạt động bình thường. Còn đâu năng lượng dành cho những hoạt động vận động, tức là tập thể dục, chơi thể thao. Là mình rõ ý này chưa ạ? Đó.
thì đây chính là cái năng lượng nạp vào và năng lượng tiêu hao, được chưa ạ? Vậy thì theo cái nguyên lý của kiểm soát cân nặng, nếu như mình nạp vào mà bằng tiêu hao, ví dụ mình nạp vào 1.500 calo mà mình lại tiêu hao 1.500 calo thì cái phần nạp vào với tiêu hao nó không có cái sự chênh lệch, đúng không ạ? Thì lúc đấy cân nặng của mình nó sẽ ở trạng thái là giữ cân. Ngược lại mà mình nạp vào ít hơn tiêu hao, đúng không ạ? Ví dụ mình nạp vào 1.300 nhưng mình tiêu hao 1.500 thì cái phần mà thâm hụt đấy nó sẽ lấy ở cái năng lượng dự trữ trong cơ thể của mình và nó sẽ giúp cho mình giảm cân. Thế ạ? Còn trường hợp ngược lại là nếu mình nạp vào nhiều hơn mức tiêu hao, nạp vào tiêu hao được 1.500 nhưng nạp vào 2.000 thì cái phần dư thừa chính là 500 calo. Cái dư thừa đấy nó sẽ được tích ở dạng năng lượng dự trữ cho mình, thì thế sẽ giúp cho mình tăng cân. Vậy là nhà mình đã thông qua cái nội dung, cái hình ảnh cũng như cái phần giải thích của Hải thì cô chú anh chị đã hình dung ra cái nguyên lý của việc kiểm soát cân nặng, tăng giảm và giữ cân chưa ạ? Mình hiểu rõ cái việc là năng lượng đầu vào và đầu ra chưa ạ? Có ai chưa rõ thì mình hỏi nhé. Cô chú anh chị nếu mà chưa rõ là mình phải hỏi nhé. Còn rõ rồi thì mình sẽ đi tiếp, được chưa ạ? 100% cô chú anh chị đang trên Zoom là rõ rồi đúng không ạ? Chị Ngọc rõ chưa? Chị Ngọc rõ cái nguyên lý kiểm soát cân nặng này chưa ạ? Tăng cân, giảm cân, giữ cân và cái nguyên lý của calo đầu vào và calo tiêu hao chưa? Dạ, em rõ rồi ạ. Rồi, hay quá. Đấy. Bài cũng dễ hiểu đúng không ạ? Rồi, thế thì chúng ta sẽ có một cái khái niệm đấy chính là con số kỳ diệu. Chưa ạ? Con số kỳ diệu. Ở đây thì nhà mình mọi người cũng đã được tính toán và đã biết con số kỳ diệu của mình chưa? Biết chưa cả nhà? Biết chưa ạ? Hầu hết là được tính toán và được biết rồi đúng không ạ? Thì ở đây có một khái niệm đấy là con số kỳ diệu. Và định nghĩa của con số kỳ diệu chính là calo nạp vào để đạt mục tiêu về cân nặng. Có thể là tăng cân, có thể là giảm cân, có thể là duy trì cân nặng. Thì với mỗi một cái mục tiêu như vậy thì chúng ta phải thiết lập một cái con số calo nạp vào để cho nó đáp ứng được cái mục tiêu. Ví dụ bây giờ Hải đang có mục tiêu là phải giảm hơn 1 cân nữa thì chắc chắn là Hải sẽ phải tính toán cái con số kỳ diệu để đạt được cái mục tiêu là giảm cân đấy. Thì cái con số kỳ diệu chính là con số mình sẽ nạp vào. Nhưng mà để đạt được cái mục tiêu của mình nhá, nhớ nạp vào để đạt được cái mục tiêu. Ví dụ mình mục tiêu giảm cân thì mình phải tính con số nạp vào để giảm cân. Mình có mục tiêu giữ cân mình phải tính con số nạp vào để giữ cân. Chưa? Và thêm một cái thông tin nữa là cứ tích lũy hoặc là cắt giảm được 7.700 kcal thì nó tương đương với lại tăng hoặc giảm 1 kg. Anh chị tập trung vào cái phần này nhá. Có nghĩa rằng là ví dụ bây giờ mỗi ngày mình ăn dư khoảng 300-400 calo, xong nó cứ tích dần khi nào tổng được 7.700 thì mình sẽ tăng được 1 cân. Rõ chưa ạ? Ngược lại, mỗi hôm mình cắt giảm 200-300 calo, mình cứ tích dần khi nào mình cắt giảm đủ cỡ khoảng 7.700 thì lúc đấy mình giảm 1 cân. Anh chị rõ cái nội dung này chưa ạ? Tức là cứ tích lũy hoặc là cắt giảm khoảng 7.700 calo thì mình sẽ tăng hoặc giảm được 1 cân. Đó. Và mỗi thời điểm khác nhau với mục tiêu cân nặng khác nhau thì con số kỳ diệu sẽ khác nhau. Ai hiểu cái ý này có thể mở mic lên chia sẻ đi. Ai hiểu cái nội dung này? Cái nội dung số 3. Mỗi thời điểm khác nhau với mục tiêu cân nặng khác nhau thì con số kỳ diệu sẽ khác nhau. Ai hiểu ý này? Mở mic lên chia sẻ đi ạ. Cô Tuyến có biết không? Mỗi thời điểm khác nhau thì mục tiêu là cái con số kỳ diệu này khác nhau, là vì cái năng lượng bởi mà cái công ty biết con số kỳ diệu thì bằng 25 nhân với năng lượng nghỉ ngơi, thì ra cái con số đấy xong rồi cộng với lại cái năng lượng nghỉ ngơi là ra con số kỳ diệu. Thế cho nên là nó thay đổi theo là đúng, thay đổi theo cái đúng không? Vâng. Tức là ví dụ như bây giờ là mình đang có mục tiêu giảm cân, Đúng không rồi. ạ? Rồi. Thì mình tính con số kỳ diệu, mình tính năng lượng tiêu hao và mình phải cắt giảm đi từ 300 đến 500 calo đúng không?
Đúng rồi, đúng rồi. Nhưng mà sau cái quá trình mình giảm cân đấy thì mình về cân nặng chuẩn rồi, thì lúc đấy mình tính toán năng lượng là vào ấy, thì nó lại là cái năng lượng đúng bằng cái con số tiêu hao chứ nó không cắt giảm nữa, đúng không Đúng ạ? rồi, đúng Vậy rồi. nên là cái con số kỳ diệu này là mỗi thời điểm cùng một người nhá. Nhà Ừ. mình lưu ý này, cùng một người nhưng mà mỗi thời điểm khác nhau thì có thể con số sẽ khác nhau. Nhà mình hình dung ạ. Cái lúc Đúng rồi. mình giảm cân thì số của mình là số khác, nhưng cái lúc mà mình cân nặng về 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 gọi chuẩn rồi thì số của mình lại khác. Hoặc là cái lúc mà mình 70 cân thì con số kỳ diệu là khác, nhưng cái lúc mình xuống 60 cân rồi vẫn còn mục tiêu giảm cân, nhưng mà con số kỳ diệu lại có thể sẽ không phải là con số của 70 cân nữa. Và lý do tại sao thì lát là mình sẽ hiểu, được chưa ạ? Ừ. Đó, cho nên là mình phải hiểu cái điều này. Và nếu hiểu điều này ấy, và mỗi một cái thời điểm khác nhau, hoặc là mở rộng hơn là mỗi một người khác nhau, thì con số có giống nhau không ạ? Mỗi Mỗi người một người khác nhau thì con số kỳ diệu có khác nhau không? không không giống Khác nhau, nhau, khác khác nhau. nhau, không giống nhau, đúng không ạ? Vậy nên là sẽ rất là nhiều tình huống. Sẽ có tình huống là một người đến nhóm dinh dưỡng, hoặc một người được hướng dẫn, mình hướng dẫn cho cái chương trình ăn và mình đưa cho họ con số kỳ diệu, mình tính toán lên gợi ý ăn cho họ, và sau đấy về nhà hàng xóm thì có thấy họ là đang ăn theo chương trình giảm cân, đúng không ạ? Và họ mới nói rằng vậy cho tôi, bà cho tôi xin cái tờ giấy gợi ý ăn của bà, xong là tôi cũng ăn giống bà để giảm cân, được chưa ạ? Nhưng mà cái câu chuyện là một bà thì 60 cân nhưng mà lại một bà thì lại 80 cân, và cao thì lại không giống nhau. Thế vậy thì đưa cái tờ đấy cho cái bà kia thì liệu cái bà mà mình đưa cho đấy thì bà đấy có đạt được mục tiêu giảm cân không, theo cả nhà? Không thể giảm cân được, nó khác nhau. Vậy vậy nên là khi mà mình hướng dẫn cho một khách hàng, đúng không Ừ. ạ, thì mình phải dặn họ điều này, chứ không người ta cứ tưởng là cái tờ này về áp dụng cứ bà nào giảm cân là xài cái tờ này là đều giảm được cân, đúng không À, ạ? Cho đúng nên rồi. là đây là một tình huống có thể khi mà mình đồng hành chăm sóc khách hàng nó sẽ xảy ra. Nhà mình nhớ nha, dặn là nếu như mà về hàng xóm mà bà nào có mong muốn giảm cân thì hãy liên hệ với tôi để tôi tính cho con số kỳ diệu cho cái bà đấy, bởi vì số của bà là khác, còn cái bà đấy có thể số người ta sẽ khác. Thế Đúng rồi. cô chú anh chị hiểu ý này chưa ạ? Nha, mỗi một người khác nhau thì con số khác nhau, mỗi một thời điểm khác nhau thì con số khác nhau. Ví dụ bây giờ mình giảm cân nhưng lỡ may mình giảm quá đà, mình bị gầy quá, lúc đấy mình lại phải có mục tiêu là tăng cân, thì lúc đấy con số kỳ diệu của mình nó lại tính kiểu khác, chưa nha? Đấy thì đấy chính là cái khái niệm về con số kỳ diệu. Tiếp, đây là cái công thức để tính con số kỳ diệu. Thì cái nội dung này là một trong những cái nội dung mà mình sẽ thực hành, cho nên là một là các anh chị chụp lại, hai là lát nữa Hải sẽ gửi vào cái nhóm để chúng ta sẽ có một cái bài tập là sẽ thực hành tính con số kỳ diệu cho ai. Số 1 là cho người thân của mình, và số 2 là sẽ tính cho những người mà mình đã nhờ họ điền bảng khảo sát hôm nọ đấy. Có phải hôm trước là cô chú anh chị gửi bảng khảo sát cho những cái người mà nói họ là bạn tôi đang làm bài tập về điền khảo sát sức khỏe, đúng không? Có phải không? Và Đúng rồi. khi họ điền khảo sát họ cung cấp cho mình chiều cao cân nặng, đúng không? Họ sẽ cung cấp cho mình họ đang gặp vấn đề gì về sức khỏe. Vậy thì mình dựa vào những cái thông số đấy mình có tính được con số kỳ diệu cho họ không? Có Tính đấy. được không? Được không? Công thức tính thì cho đây rồi, lát nữa sẽ gửi lại công thức. Vậy thì đấy chính là cái việc là chúng ta cần phải thực hành nhé. Một là đi khảo sát ra được người có nhu cầu, và bây giờ cái phần này chính là cái phần mà tính toán con số kỳ diệu và gửi tặng cho họ làm quà. Tặng quà, được không? Họ điền cho mình rồi mà, thì bây giờ mình cảm ơn họ bằng cách là tôi đã tính toán con số cho bạn rồi đấy. Tôi biết rằng bạn đang có mục tiêu giảm cân và bạn đã cung cấp cho tôi chiều cao cân nặng rồi. Vậy thì bây giờ tôi sẽ làm bài tập, đấy là tôi tính được cái con số calo nạp vào để bạn có thể giảm cân. Tôi tặng cho bạn. Tặng quà này có được không? Một người mà đang muốn Được. giảm cân mà người ta lại được mình tính cho con số năng lượng nạp vào để có thể giảm được cân. Tặng cho họ thì họ có thích không? Thích quá nhìn nhá. Rồi,
Nếu mà họ thích thì bảo là vậy thì có muốn biết hơn nữa không, thì tặng thêm một cái buổi học thử, đấy chính là một cái buổi code online, một buổi tư vấn. Các anh chị có hiểu cái mà ban tổ chức đang thiết kế cho các anh chị chơi một cái game này không? Có sâu chuỗi được cái game cái điều gì đang diễn ra không? Số 1 là mình đầu tiên những buổi đầu mình được làm bài tập là gửi form khảo sát để mà mình tìm ra những cái người tiềm năng, đúng không? Rồi sau khi họ điền rồi thì cảm ơn họ bằng cách là gửi cho họ con số kỳ diệu, được chưa ạ? Và nếu như mà họ vẫn tò mò, họ mong muốn thì tặng thêm họ một buổi học thử. Và buổi học thử ở đây chính là một buổi tư vấn online. Hôm trước mình có phải mình được học một cái buổi tư vấn 7 bước 8 bước không? Đúng chưa? Đấy. Thế thì ban tổ chức đã thiết kế ra một cái game nó rất là hoàn chỉnh rồi đấy, giúp cho cô chú anh chị, một là tiếp cận được này, số 2 là có cơ hội để chuyển đổi, giúp họ trở thành khách hàng đấy ạ. Anh chị nhận ra điều này không? Có không? Đó đấy ạ. Cho nên là quan trọng là thiết kế hết cho rồi, quan trọng là có làm không thôi, có thực hành, có làm bài tập không thôi, thì nó mới thành cái kết quả của mình nha. Được chưa ạ? Đây là công thức tính con số kỳ diệu dựa trên, một là chỉ số may quét, hai nếu không có may quét thì dùng công thức, chưa ạ? Thì cái này nó sẽ có cả cái phần mà không có may quét dùng công thức. Việc của chúng ta là sẽ phải làm bài tập ha. Rồi bây giờ mình muốn kiểm soát về cân nặng, đúng không ạ? Mình muốn ăn đúng cái con số calo kỳ diệu của mình thì mình có cần phải biết năng lượng của những cái món ăn hàng ngày của mình không? Có hay không cả nhà? Có. Bây giờ chương trình người ta hướng dẫn cho mình là ăn 1.001, 1.200, 1.300. Nhưng mà quan trọng là bây giờ ăn cái gì để được 1.001, ăn cái gì được 1.200, ăn cái gì được 1.300. Thì cái thứ mình cần phải hiểu đấy chính là những cái món ăn, thức ăn mình ăn hàng ngày ấy thì nó có năng lượng là bao nhiêu. Thì chúng ta hãy cùng nhau tìm hiểu nha. Đầu tiên là những cái món ăn mà nó gọi là cái đồ ăn sáng, đúng không ạ? Trên màn hình là mình nhìn thấy là một bát phở và một bát mì tôm. Và những cái món ăn sáng hiện nay thì hầu hết là đều được làm từ tinh bột, và tinh bột ở đây là tinh bột tinh chế, đúng không ạ? Ví dụ mì tôm hay là bún hay phở thì đều là tinh bột, nhưng mà là tinh bột chế biến kỹ, đúng không ạ? Thì những cái món đấy đặc điểm của nó là calo cao. Ví dụ một bát mì tôm là 300 calo, một bát phở là khoảng 600 calo. Vậy thì buổi sáng thì có người ăn mì tôm, có người ăn phở, có người ăn bún, có người ăn xôi, có người ăn bánh mì, có người ăn cơm, đúng không ạ? Vậy trung bình một bữa sáng một người là hôm thì ăn phở, hôm thì ăn mì tôm, nhưng mà trung bình cộng vào chia đều thì đâu đó khoảng 500 calo một bữa sáng, đúng không ạ? Vậy khi làm việc, các anh chị muốn làm việc tư vấn hướng dẫn cho khách hàng và muốn giúp họ hiểu tại sao họ lại bị dư cân thì anh chị lưu ý điều này này. Đầu tiên ghi xuống, nói cho họ hiểu là vậy thì sáng ra mà cứ ăn kiểu này thì trung bình là 500 calo. Ghi xuống vở của mình đi, sáng 500 calo. Ghi xuống đi, xong tí cộng lại cho người ta thấy. Lúc trước là mình tính cho người ta con số tiêu hao, năng lượng tiêu hao và con số kỳ diệu rồi, đúng không? Vậy thì bây giờ mình phải tính xem là nếu như họ ăn theo kiểu cũ thì năng lượng nạp vào của họ là bao nhiêu. Thì từ đấy họ mới biết rằng họ đang ăn dư thừa. Và họ mới công nhận rằng là vì họ ăn dư thừa năng lượng như vậy cho nên họ mới bị thừa cân, bị tích mỡ. Anh chị rõ cái ý này chưa ạ? Nha, mình rõ ý này chưa ạ? Cái phần mà nói về calo của các món ăn ấy là mình sẽ phải giúp cho khách hàng của mình họ tính được rằng vậy thì họ đang ăn theo kiểu cũ của họ ấy thì từ sáng đến tối cỡ khoảng bao nhiêu calo. Vậy thì ghi xuống vào vở của các anh chị ấy mà ăn theo kiểu xôi cháo bún miến phở, hôm ít hôm nhiều trung bình là 500 vào buổi sáng. Được chưa ạ? Tiếp, đây là những món ăn của bữa chính, là ăn cơm, đúng không ạ? Người nào ít thì một bát, người nào nhiều thì 2 bát, có những người thậm chí vẫn ăn 3 bát cơm. Rồi là rau một bát, đúng không ạ? Thì cơm với rau là khoảng 200 calo mỗi thứ, hoặc là rau có thể nếu mà luộc thì ít hơn khoảng 100 calo. Và ngoài khẩu phần cơm rau thì sẽ có một khẩu phần liên quan đến protein, đúng không ạ? Thì nếu như họ không ăn theo chương trình thì họ sẽ ăn đa dạng, có thể là họ ăn cá, có thể là họ ăn thịt lợn, thịt heo, thịt bò, thịt dê, thịt gì đấy, rất nhiều các cái loại thịt khác nhau. Và mỗi một cái khẩu phần ăn như vậy
có thể về lượng thì nó cũng chỉ không nhiều, nó không được khoảng 2 lạng đâu, ít hơn, nhưng mà những cái thịt đó rất nhiều calo. Thì trung bình một khẩu phần về thức ăn của một cái bữa ăn của họ sẽ rơi vào tầm khoảng cũng ít nhất là khoảng 300 đến 600 calo. Vậy thì mình hãy cộng lại đi ạ. 200 cơm, 200 rau, và thức ăn thì hôm ăn thịt trắng, hôm ăn thịt đỏ, hôm ăn thịt luộc, hôm ăn thịt chiên, thì nó sẽ rơi vào tầm khoảng 400 calo của khẩu phần thức ăn nữa. Vậy thì trung bình một bữa trưa mà ăn theo kiểu này gọi là đạm bạc cái nhá, chứ không phải ăn cỗ ăn tiệc, là đâu đó cũng khoảng 800 đến 1000 calo một bữa trưa, đúng không? Rồi bữa tối cũng ăn kiểu như này nữa, đúng không ạ? Vậy thì là đâu đó trưa cộng với tối, làm gọi là ăn ăn ít đi chăng nữa thì cũng phải 800, trưa cộng tối cộng vào là 1600, và cộng với bữa sáng vừa nãy mình bảo là bao nhiêu, 500 nữa, là lên được 3 bữa chính, sáng trưa tối là là bao nhiêu rồi, bao nhiêu rồi? 800 nhân đôi cộng 500 là mấy? 1.300 2001 rồi, 1.001 rồi. Thế còn 2001 rồi, 1.700 2001 rồi, đúng không? 21 rồi. Đúng ạ, 800 nhân đôi 1600 cộng 500 bữa sáng 2001 rồi, đúng Rồi không rồi. ạ? Rồi Đúng rồi. không ạ? Thế nhưng Rồi. mà đâu phải chỉ có mỗi ăn sáng trưa tối, mà lại còn ăn vặt, đúng không? Ăn phụ, ăn vặt đây, những cái đồ ăn mà cứ nghĩ rằng là nó không có cái gây hại gì đây, thì mình chỉ cho họ thấy, đúng không? Một cốc cà phê sữa là 250 đến 350, ly cà phê không đường là 60, một cái cốc nước ép trái cây là 600, 160 đến 200 là bằng calo của một bát cơm, trà sữa thì khoảng 500-700 calo, đúng không ạ? Kẹo bánh rồi những cái đồ ăn ví dụ kem ốc quế hay bánh sinh nhật thì đâu đó nó cũng calo, nó cũng rất là cao. Vậy thì cứ những cái đồ ăn vặt này này, sáng ăn vặt một ít, chiều ăn vặt một ít, hoặc là mình ăn hoa quả trái cây nó cũng nhiều calo, đúng không? Vậy thì cái gom gom lại cái đồ ăn vặt đấy, ăn vặt sáng một ít, ăn vặt chiều một ít, cộng lại nó phải tầm khoảng 400-500 calo. Đúng hay rất đúng? Đúng không ạ? Đúng không? Nhẹ nhàng mỗi bữa ăn phụ ăn vặt là khoảng 200 đi, sáng 200 ăn vặt, chiều 200 ăn vặt là 400. Vậy thì tổng cả ngày cộng lại đi cả nhà được bao nhiêu rồi? Được bao nhiêu? Vừa nãy là 2001, bây giờ cộng nhẹ với 400 nữa là mấy? 1.500. 2500. Là 250, gấp đôi rồi. Thế là con số tiêu hao thì đâu đó được có 1600, 1700 thôi, đúng không? Bây giờ nạp vào 2500 thì điều gì xảy ra? Tăng cân. Sẽ tăng cân thôi. Tăng cân, thừa năng lượng mà. Nguyên lý của kiểm soát calo đấy chính là nếu mà nạp vào mà nhiều hơn tiêu hao thì bị dư thừa, đúng không? Vậy thì bằng cái việc mà lấy ví dụ như thế này thì mình đã giúp cho khách hàng hiểu được vì sao mà họ bị thừa cân tích mỡ chưa ạ? Đúng không Rồi, ạ? biết. Nói là phải có căn cứ. Đầu tiên mình tính cho họ con số kỳ diệu. Trong con số kỳ diệu họ sẽ nhìn thấy là tiêu hao một ngày của họ là bao nhiêu calo, đúng không ạ? Thế sau đấy mình thử nhẩm thử là vậy thì bây giờ tôi tính cho bạn là trước khi đến chương trình này là bạn ăn sáng kiểu này này, đúng không? Bạn không ăn xôi thì là sẽ ăn bún, ăn phở, ăn cháo, ăn miến, đúng không? Thì cái khẩu phần sáng đấy nó sẽ rơi vào tầm khoảng 500 calo. Trưa bạn ăn cơm, ăn rau, ăn thức ăn thì cái khẩu phần đấy nó phải tầm 700-800 calo. Tối cũng ăn như vậy. Ngoài ra còn 2 bữa phụ, ăn lặt vặt, ăn kẹo hoặc ăn trái cây hoặc là ăn những cái đồ khác cũng phải rơi vào tầm 400 calo. Vậy thì một ngày bạn nạp vào đâu đó khoảng 2500, đúng không ạ? Đúng không? Thì cái năng lượng nạp vào của bạn thì so với cái tiêu hao bạn đã nhìn thấy có sự chênh lệch chưa ạ? Chênh Được lệch rất không? cao. Giải thích được cái này cho khách hàng không cả nhà? Giải thích được rồi. Đó. Được. Dư thừa calo, và mình nhìn vào đây mình có thể chỉ thêm cho khách hàng của mình đấy là, ví dụ nhìn vào đây thì mình sẽ chỉ thêm cho khách hàng của mình đấy là lúc đầu thì cứ tưởng là chỉ có ăn cơm mới béo, đúng không? Nhưng mà nhìn vào những cái đồ ăn vặt thì cơm không ăn, nhưng mà ăn phụ ăn vặt này thì calo còn nhiều hơn cơm. Cho nên đấy là lý do giải thích rất nhiều người không ăn cơm mấy tại sao vẫn béo, mà do mình ăn vặt, những cái đồ ăn vặt nhiều calo hơn. Số 2 mình có thể nói giúp cho họ hiểu là cũng là cái miếng thịt gà, miếng cá và miếng thịt bò tầm tầm khoảng 2 lạng bằng lạng nhau, nhưng mà sao cá lại 300 mà bò lại 600? Thì ở đây nó có cái sự khác biệt giữa calo của thịt màu gì? Cá là thịt màu Đỏ. gì? Cá là thịt màu gì Đỏ ạ? trắng. Cá Trắng. là thịt màu trắng. Đúng Còn rồi. thịt bò là thịt gì ạ? Thịt đỏ.
Vậy thì mình giúp cho họ hiểu là tại sao nên ăn thịt trắng. Bởi vì thịt trắng là sao? Chẳng là ít calo hơn. Ít calo hơn. Mình vẫn phải đảm bảo ăn đủ đạm, nhưng đúng không? Nhưng mình phải kiểm soát calo, cho nên là mình ăn thịt trắng. Và cá và ức gà chính là thịt trắng để giúp cho mình giảm calo, nhưng mình vẫn được ăn nhiều đạm. Chưa ạ? Vì là mình nói với người ta là trong cái gợi ý ăn của mình là ăn gà với ăn cá mà. Thì mình phải giải thích tại sao mình lại hướng dẫn họ ăn cái món đấy, đúng không? Tại sao lại không, tại sao trong cái phần gợi ý ăn lại có một cái dòng là lưu ý là hạn chế ăn thịt đỏ, đều có lý do cả, đúng không ạ? Thứ nhất là thịt đỏ nó nhiều calo, và thịt đỏ nó nhiều chất béo xấu hơn, nhiều cholesterol hơn, cho nên là mình đang trong cái quá trình mà giảm bớt cái mỡ xấu, thì mình phải ăn ít calo thì nó mới giảm được mỡ, đúng không? Mới giảm được cân. Mình phải ăn những cái thịt nạc, ví dụ như ức gà hoặc cá, thì nó mới không đưa chất béo xấu vào, thì lúc đấy mình mới cải thiện được cái vấn đề về cholesterol, mỡ xấu, mỡ máu, đúng không ạ? Cho nên là mình phải hiểu cái điều này nhá, được chưa ạ? Rồi, thế thì trong chương trình, trong cái khẩu phần ăn là có bữa ăn F1, đúng không ạ? Tất cả các chương trình tăng cân, giảm cân, giữ cân đều có bữa ăn F1 vào dùng cho bữa sáng và bữa 4 giờ chiều. Thế thì cái bữa ăn F1 này nó giải quyết cái vấn đề gì? Mình phải đưa cho họ lý do tại sao phải ăn F1 thì họ mới ăn. Đúng hay rất đúng ạ? Đúng không ạ? Tôi có lý do gì tôi phải sử dụng cái bữa ăn này để giảm cân? Thì cái lý do đầu tiên đấy là nguyên lý giảm cân, chính là phải giảm calo đầu vào, đúng không ạ? Thì đang ăn sáng 600 calo một bát phở, bây giờ phải giảm calo xuống, thì cái bữa ăn F1 này nó sẽ giúp cho việc giảm calo đầu vào. Từ 600 mà xuống 90 calo thì nó cắt giảm được bao nhiêu calo bữa sáng ạ? Hơn 500 calo, đúng không ạ? Rồi buổi chiều mà uống trà sữa là 700 calo, mà chuyển sang ăn F1 thì cắt giảm được bao nhiêu calo? 600. Vậy thì cả ngày như vậy, riêng 2 bữa sáng và bữa chiều đã cắt giảm lên tới hàng gần nghìn calo. Thế thì giảm calo thì mới giảm được cân, đúng không? Đúng không ạ? Rồi chưa kể là bữa trưa bữa tối mình lại hướng dẫn họ ăn 500 calo một bữa, đúng không? Một miếng gà, một bát cơm, một ít rau là 500 calo. Bữa tối cũng như vậy. Thì cái đầu tiên là bữa ăn F1 nó sẽ giúp cho cái việc là kiểm soát cân nặng. Đấy chính là hỗ trợ cho cái việc kiểm soát giảm bớt calo đầu vào. Nhưng mà nếu như giảm cân mà chỉ giảm mỗi calo đầu vào mà không ăn đầy đủ dinh dưỡng thì điều gì xảy ra? Nhà mình biết không? Giảm cân mà chỉ giảm ăn ấy, tức là ăn ít đi hoặc nhịn ăn ấy, thì nó có thể nó sẽ giảm cân, nhưng hệ lụy của cái việc giảm ăn nhịn ăn là gì ạ? Giảm cơ cơ bắp. giảm cơ. Sức khỏe suy giảm, mất cơ. Mất cơ. Có mệt không ạ? Có đói không ạ? gây ra mệt mà đói, cảm giác Vâng. đói. Mà giảm cân mà kiểm soát cân nặng mà đói với mệt thì có về đích được không? Không thể về được, không thể về được. Nếu như vậy thì sẽ đảo ngũ sớm, đúng không ạ? Đấy là lý do rất nhiều người đã dùng những biện pháp giảm cân không lành mạnh, ví dụ giảm ăn nhịn ăn, nhưng mà được vài bữa hoa mắt chóng mặt rồi là bỏ cuộc, đúng không? Thế thì cái bữa ăn F1 này nó sẽ giải quyết được cả hai. Số 1 là nó giải quyết cho cái việc giảm calo đầu vào, từ 600 mà xuống 90 thì giảm được 501, đúng không ạ? Nhưng mà nó giải quyết cho cái việc là cái bữa ăn này nhiều dinh dưỡng không? Đầy đủ dinh dưỡng và khoáng chất. Đúng rồi. Nó có đạm không? Có đạm, có 9 gram đạm. 9 gram đạm tương đương với lượng đạm của người ta thống kê là tương đương với lượng đạm của 3 bát phở bò. Vậy thì một mặt là nó giúp cho mình giảm được calo, nhưng mặt khác nó lại giúp cho mình tăng cường dinh dưỡng và tăng cái lượng đạm lên. Thì khi mà tăng đạm, tăng dinh dưỡng thì người mình nó có mệt không? Không, nó sẽ tăng cơ mà là sẽ Nó không mệt và nó sẽ không rơi vào tình trạng bị đói, bị hoa mắt, chóng mặt, buồn rộn chân tay, đúng không ạ? Thế thì đấy chính là lý do mà tại sao cái chương trình giảm cân nó lại có F1, nó lại có bữa ăn lành mạnh. Bữa ăn lành mạnh nó sẽ giúp giải quyết được cái vấn đề của bữa ăn kia. Cái bữa ăn kia là nhiều calo nhưng mà ít dinh dưỡng. Còn đâu F1 thì nhiều dinh dưỡng nhưng mà lại ít calo. Vậy nên là mình thay hai bữa ăn của mình bằng F1. Đấy chính là giải pháp giúp cho mình giảm được calo nhưng mà tăng cường được dinh dưỡng. Từ cái việc mà giảm calo thì giảm cân, tăng dinh dưỡng, tăng đạm thì giúp cho mình khỏe, mình không mệt và mình không đói.
Nhà mình hiểu cái lý do tại sao trong chương trình giảm cân người ta thiết kế đưa F1 vào để giúp cho mình điều gì chưa ạ? Rõ chưa cả nhà? Rất rõ rồi, rõ rồi. Vậy Rõ thì rồi. tiêu đề của cái bài số 1, tiêu đề của bài số 1 là giảm calo không giảm thức ăn. Thì bây giờ nhà mình đã hiểu cái tiêu đề giảm calo nhưng không giảm thức ăn là gì chưa? Để biết lựa chọn thức ăn đưa vào. Đúng rồi. Bài 1 có một cái tiêu đề là giảm calo nhưng mà không giảm thức ăn. Thì ý Đúng rồi. nghĩa của cái tiêu đề của bài 1 đấy chính là chúng ta phải kiểm soát calo đúng bằng cái con số kỳ diệu của mình. Đấy chính là giảm calo. Dạ. Nhưng không giảm thức ăn có nghĩa rằng mình vẫn phải ăn đủ bữa. Số 2 mình vẫn phải ăn đủ chất. Đúng không? Và số 3 là mình cần phải đưa đầy đủ những cái thứ cơ thể mình cần vào. Đó. Thì cái bài 1 ý nghĩa của cái tiêu đề nó là như vậy. Tại sao người ta lại viết là giảm calo nhưng không giảm thức ăn? Ý nghĩa của giảm calo chính là ăn đúng con số kỳ diệu. Và giảm thức là không giảm thức ăn có nghĩa là vẫn phải ăn đủ bữa, ăn đủ chất, ăn đủ lượng thức ăn mà cơ thể mình cần để đảm bảo nó không bị đói, không bị mệt. Và cái bữa ăn F1 đấy nó đáp ứng được đúng cái tiêu chí là giảm calo nhưng không giảm thức ăn chưa ạ? Đáp ứng được chưa? 90 calo là nó giúp cho mình giảm calo nhưng nó không giảm thức ăn, bởi vì với gần 30 loại dinh dưỡng khác nhau của ly F1 thì tương đương với việc mình ăn 10 món ăn khác nhau một bữa đấy ạ. Các chú anh chị có hiểu điều này không ạ? F1 cái lượng dinh dưỡng trong một khẩu phần F1 đấy ạ tương đương với việc là mình ăn khoảng 10 món ăn một bữa. Đúng không ạ? Bây giờ điều gì xảy ra nếu mình phải ăn 10 món? Số 1 là không ăn nổi. Đúng không ạ? Mất thời gian. Đúng không? Và cái tiếp theo nữa là nếu mà cố tình mà ăn hết thì làm sao? Bị thừa cái gì? Thừa calo. Thừa calo. Thừa No calo quá, thì lại no bị bụng. tích mỡ, lại bị béo. Đúng không ạ? Đúng Cho rồi. nên là F1 chính là bữa ăn giúp cho mình giảm calo nhưng mà không giảm thức ăn. Có nghĩa là vẫn đầy đủ dinh dưỡng. Được chưa ạ? Đó. Vậy thì bài này có một số nguyên tắc cần phải nhớ. Số 1 là phải luôn nhớ con số kỳ diệu của mình nha. Số 1 là phải biết tính và phải nhớ. Số 2 là lựa chọn thức ăn có calo thấp nhưng mà nhiều dinh dưỡng. Được không ạ? Vì cái thực trạng thực phẩm bây giờ là dư thừa calo nhưng mà thiếu hụt về dinh dưỡng. Cho nên là nó mới sinh ra lắm chuyện như vậy. Thừa calo thì tích mỡ thừa cân, thiếu dinh dưỡng thì người mệt mỏi, thiếu năng lượng, sinh bệnh. Đúng không ạ? Vậy nên bây giờ mình phải lựa chọn thức ăn đảm bảo là năng lượng thấp nhưng mà dinh dưỡng phải nhiều. Và phải nhớ được những món ăn calo của những món ăn thông thường. Đúng không ạ? Ví dụ bây giờ hỏi phở bao nhiêu calo là phải vanh vách rồi. Một bát cơm bao nhiêu rồi, một bát rau luộc bao nhiêu rồi. Đúng không ạ? Một cái kẹo bao nhiêu rồi, một cái cốc sinh tố bao nhiêu rồi, một cốc trà sữa bao nhiêu rồi. Còn trong trường hợp mà không biết thì đi hỏi ai ạ? Google. Không biết thì hỏi Google. Đúng không ạ? Ghi vào vở của mình. Không biết calo của cái gì thì đi vào Google gõ, và cấu trúc để gõ calo của một cái món ăn nào đấy thì gõ chữ đầu tiên là calo cộng với tên của món ăn đấy. Ví dụ calo của khoai luộc, calo của đậu phụ thì Google nó sẽ ra luôn. Được chưa ạ? Mình đã rõ cái cách để mà tra cứu calo chưa ạ? Bây giờ muốn kiểm soát cân nặng, muốn ăn đúng con số kỳ diệu. Sau này mình kiểm soát xong cái việc tăng cân giảm cân rồi, mình sẽ không cần phải ăn quá khắt khe một loại thực phẩm nữa mà mình được ăn rất đa dạng. Thịt đỏ có thể mình vẫn ăn, đúng không ạ? Nhưng mà cái câu chuyện là mình vẫn phải tuân thủ cái con số kỳ diệu của mình, đúng không ạ? Vậy thì bây giờ làm thế nào để biết được là những cái thực phẩm đấy nó là calo là bao nhiêu? Thế thì cái cách mà đơn giản nhất đấy chính là tra cứu Google. Và cái cách mà tra cứu Google đơn giản nhất đấy chính là mình vào Google và mình gõ ví dụ calo của tôm đi, đúng không ạ? Thì Google nó trả lời rất là rõ. 100g tôm là bao nhiêu calo đây ạ? Cái này nó mới ra. Còn nếu mà mình nhiều lúc chị tra vào không biết cách tra ấy, nó không ra được. Cấu trúc của cái từ mình muốn tra là calo của cái món gì đấy. Ví dụ calo của tôm thì người ta sẽ Google sẽ gợi ý là 100g tôm thì 99,2 calo. Hoặc là calo của khoai lang, đúng không? Muốn chán cơm và muốn ăn khoai thì 100g là sẽ 85,8 kilocalo. Hoặc là calo của
ví dụ mình chán rồi thì mình muốn ăn calo của ức gà đi. Ức gà Đấy. đi đúng không? 100 gram ức gà thì 164,9 kcal. Dạ, đấy là lý do tại sao mà trong cái khẩu phần 300 calo ức gà mình được hướng dẫn là ăn khoảng 2 lạng. Nếu Hai mà lạng. là thịt không. Còn nếu mà là có xương thì ăn 2,5. Thế chị hình dung cái cách tra cứu calo này chưa ạ? Dễ không? Vâng. Dễ đúng không? Thế Quay lại đi. Không quay lại nữa, bây giờ hướng dẫn một lần thôi. Hết giờ. Cấu trúc không quen, của cái việc không tra biết thì cứu hỏi con calo. cháu nhá. Bước 1 vào Google, bước 2 gõ chữ là calo cộng với tên của món ăn mình mà mình muốn tra cứu. Chưa ạ? Tập trung học thì không cần phải hỏi lại. Rồi, không kịp thì sẽ hỏi lại cái người hướng dẫn, không lo, không sao hết, không lo lắng gì cả. Đấy là nội dung của bài số 1, giảm calo không giảm thức ăn. Rồi, bây giờ hết nội dung thì sẽ là cái phần bài tập của bài này nha. Số 1 là chép giáo án và gửi vào nhóm. Thì lát nữa là sẽ được gửi giáo án để chép lại một cách bài bản. Số 2 là điền form cảm nhận 321, tức là cái form mà giống như mình học buổi tối ấy. Mình sẽ điền vào cái form đấy luôn, nhưng mà mình sẽ điền cái form chia sẻ cái nội dung của cái buổi học số 1 này. Bài tập số 3, tính con số kỳ diệu theo công thức trong bài. Lát nữa sẽ được gửi cái công thức đấy vào trong nhóm, gửi tặng những người đã điền form khảo sát hôm trước. Hôm trước mà mình gửi cho ai khảo sát, mình nhờ người ta điền mà người ta điền rồi ấy, mình có thông tin của họ rồi ấy, tuổi này, chiều cao này, cân nặng, vấn đề sức khỏe rồi ấy, thì mình sẽ tính con số kỳ diệu, thực hành bài này bằng cách tính con số kỳ diệu. Sau đấy thì gửi tặng cho họ và báo cáo cái tình huống là sau tặng thì cái tình huống gì nó xảy ra, đúng không ạ? Có thể là người ta sẽ quan tâm, người ta sẽ hỏi kỹ hơn, thì lúc đấy mình sẽ nói với họ là vậy thì con muốn học thử không? Tức là mình đang đi học một cái lớp về dinh dưỡng, đúng không ạ? Và mình biết rằng cái người đấy đang có vấn đề về sức khỏe, mình đã khảo sát được vấn đề của họ rồi, mình tặng họ được con số kỳ diệu rồi. Mình trong cái quá trình mình nói chuyện, mình trò chuyện, mình làm ấm mối quan hệ, mình xây dựng mối quan hệ với họ, và mình biết rằng họ cũng đang rất tò mò về chương trình của mình, và mình nói với họ vậy thì có muốn học thử một buổi miễn phí không? Và cái buổi học thử này chính là một buổi tư vấn tư vấn theo cái 8 cái bước mà hôm trước mình được bạn Hường dạy mình 8 bước tư vấn ấy. Anh chị hôm đấy có ghi chép cái nội dung đấy không? Thì lúc đấy để mình mở ra mình thực hành tư vấn với họ, và kết quả của cái game này là có thể các anh chị sẽ ra khách hàng. Được chưa ạ? Nhà mình hiểu ý đồ của ban tổ chức thiết kế cái chương trình này cho các cô chú anh chị chưa? Được đội vụ cho bài chưa? Dạ nha. Rồi thì đấy là nội dung của bài đầu tiên ngày hôm nay. Bây giờ 12 giờ 1 phút rồi, hết giờ, và sẽ có một phần cảm nhận, và sau đấy thì chúng ta sẽ kết thúc cái buổi học số 1 ngày hôm nay ở đây ạ. Có anh chị nào có mong muốn chia sẻ cái phần cảm nhận, hay mình cảm thấy tâm đắc cái gì, hoặc là ví dụ như là mình đang học cái buổi 1 rồi, cái chương trình này bài 1 rồi, mà hôm nay mình học mình hiểu rõ hơn, hoặc mình thêm cái điều gì mới mình chia sẻ đi ạ. Một sự chia sẻ. Nhanh tay cả nhà, mình sẽ có khoảng 2 phút thôi ạ, sau đấy mình kết thúc. Xin mời chị Phương. Xin chào tất cả các bạn, các cô, các bác, các bạn ở trong nhóm nhé. Sau khi học cái bài học này ý, thì cái cảm nhận đầu tiên của mình là mình hiểu được đầu tiên là tại sao là phải kiểm soát cân nặng. Đấy, và cái nguyên lý của kiểm soát cân nặng là của cái bài học dinh dưỡng này là giảm calo nhưng là không giảm thức ăn. Đấy, và ờ, nhận biết được các loại thực phẩm nào là tốt và thực phẩm nào là không tốt. Cái thứ hai là tính được con số kỳ diệu của mình, tức là mình hiểu được là tại các thời điểm khác nhau thì con số kỳ diệu là khác nhau, là mình từ đấy là mình
điều chỉnh được chế độ ăn của mình để làm sao mà phù hợp với cái mục tiêu của mình. Cái thứ ba là tức là mình có thể là biết được cách là giải thích cho khách hàng là tại sao là người ta đang ở trong tình trạng thừa cân hoặc là đang trong tình trạng thiếu cân do cái chế độ ăn của người ta là chưa đủ, tức là có thể là thừa calo nhưng mà lại thiếu chất dinh dưỡng. Đấy thì là mình cũng có thể là mình tư vấn được, cho khách hàng, chia sẻ cho khách hàng về cái nguyên lý là hiện tại người ta đang ăn là như thế nào, và cũng biết được là tất cả các loại thực phẩm trừ nước lọc là đều có calo hết. Chứ như ngày xưa là mình cứ nghĩ là mình ăn vặt rồi là mình ăn các thứ bim bim rồi ăn nọ kia, là hoặc là ăn rau cũng thế, là không có calo ít. Thì bây giờ là mình hiểu được như thế. Đấy là cái cảm nhận sau bài học ạ. Rồi thì chúng ta sẽ cảm nhận nhưng mà học hiểu, nhưng quan trọng là phải làm bài tập thực hành nha. Thì Hải vừa mới gửi trong nhóm không chat ạ. Chúng ta sẽ chỉ có những người tham gia học thì mới vào cái nhóm Zalo của 7 buổi nhá. Các anh chị nhấp vào cái đường link Hải vừa gửi trong không chat ở Zoom đấy ạ. Cái nhóm Zalo của cái lớp học ấy ạ, mình sẽ bấm luôn đi ạ. Mình bấm luôn đi. Mình sẽ tham gia vào cái nhóm Zalo đấy để mình sẽ nhận thông tin về cái lớp chương trình học dinh dưỡng này 7 buổi này các anh chị nhá. Còn nếu mà ai mà chưa, nhưng mà thực hành hết đi ạ, cả nhà bấm đi, bấm vào nhóm đấy đi ạ. Nó phải thoát ra mới bấm được chứ à? Hay là Đúng rồi, thoát ra mới bấm. Bây giờ Thế nếu toàn như mà chị Phương với lại cô Tuyến mà chưa làm được ấy thì sẽ liên hệ với chị Chiến nhá. Cái không, link cô là đường các bạn là dùng điện thoại cho nên bắt đầu phải thoát nhóm ra nó mới vào được. không sao, bảo trợ của cô sẽ hỗ trợ cô cái phần này. Chưa ạ? rồi, Còn các anh chị khác hãy bấm vào trong cái nhóm đi để Hải xong cái này Hải sẽ gửi bài tập, gửi cái nội dung để chúng ta có thể thực hành ngay Đây cái mình nội dung ngày hôm nay. Rồi. Thế nha, cô chú anh chị có câu hỏi nào cho nội dung bài 1 nữa không ạ? Bài hôm nay không? Thế chị. Không thì chúng ta sẽ nghỉ nhá, nghỉ trưa cả nhà nhá. Hẹn gặp lại cả nhà vào ngày mai. Em chào cả Rồi, nhà. chào cả nhà. chào tất cả các bác. Rồi.